Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Battlecry. Trong một cuộc chiến với danh nghĩa, cuộc phản kích tự vệ, quân giải phóng Trung Quốc đã huy động một lực lượng quân đội khổng lồ từ hai đại quân khu cùng với một lực lượng lớn khác từ các quân khu xung quanh, hòng dạy cho Việt Nam một bài học như lời Đặng Tiểu Bình đã tuyên bố. Hãy cùng xem người Trung Quốc đã chuẩn bị những gì cho cuộc chiến này nhé. Trung Quốc khởi động chiến tranh xâm lược Việt Nam. Vào ngày 7 tháng 12 năm 1978, Quân ủy Trung ương Trung Quốc đã triệu tập một cuộc họp, ra quyết định phát động một cuộc chiến tranh trên tuyến biên giới phía Bắc Việt Nam và tuyên bố công khai trước thế giới là cuộc chiến tranh phản kích tự vệ trước hành động xâm lược của Việt Nam. Chỉ thị của Quân ủy Trung ương Trung Quốc nêu rõ, cuộc chiến tranh được hạn chế nghiêm ngặt trong vòng bán kính 50 km từ đường biên giới và kéo dài trong 2 tuần. Các đơn vị được ấn định ở phạm vi trên phải chuyển trạng thái sẵn sàng chiến đấu từ ngày 10 tháng 1 năm 1979. Ý đồ tác chiến được Quân giải phóng nhân dân Trung Quốc lựa chọn là triển khai hai mũi tấn công lớn từ hai hướng, tập trung quân số áp đảo trên toàn diện để bao vây quân địch từ hai bên sườn, nhằm tiêu diệt từng bộ phận quân địch bằng những trận đánh hủy diệt lớn theo phương thức đánh nhanh rút gọn. Địch ở đây là quân Việt Nam. Cuộc họp chỉ định lực lượng tấn công chính sẽ lấy từ hai đại quân khu là đại quân khu Quảng Châu và đại quân khu Thành Đô. Ngoài ra, Trung Quốc cũng điều động thêm các lực lượng lớn từ các đại quân khu khác. Phía Trung Quốc dự định sẽ tiến hành cuộc chiến trong 3 giai đoạn. Giai đoạn đầu từ 17 đến 25 tháng 2. Trong thời gian này, quân đội Trung Quốc dự tính sẽ phá vỡ tuyến phòng ngự đầu tiên của Việt Nam và đánh chiếm các thị xã Cao Bằng và Lào Cai, các thị trấn biên giới quan trọng là Cam Đường và Đồng Đăng, cửa ngõ ra vào Lạng Sơn. Giai đoạn thứ 2 từ 26 tháng 2 đến mùng 5 tháng 3, lực lượng quân Trung Quốc ở Quảng Tây sẽ tập trung tấn công vào Lạng Sơn và các vùng phụ cận phía Tây, trong khi các cánh quân Vu Hồi ở Vân Nam sẽ giao chiến với sư đoàn quân Việt Nam ở vùng Tây Bắc Sapa và Phong Thổ. Trong giai đoạn cuối, từ mùng 6 tháng 3 đến 16 tháng 3, quân Trung Quốc sẽ nỗ lực truy quét để tiêu diệt nốt các lực lượng còn sót lại trong quá trình phá hủy hệ thống quân sự tại khu vực biên giới với Trung Quốc, trước khi hoàn thành việc rút quân vào ngày 16 tháng 3. Đặng Tiểu Bình cũng chỉ định Hứa Thế Hữu, tư lệnh đại quân khu Quảng Châu, làm chỉ huy cánh quân Quảng Tây và Dương Đắc Chí, tư lệnh quân khu Vũ Hán, làm chỉ huy cánh quân Vân Nam. Theo tinh thần chỉ đạo và chiến thuật đó, hai cánh chủ lực của Trung Quốc đã xây dựng những kế hoạch tác chiến riêng của họ, trong đó tập trung nhấn mạnh đến việc tiêu diệt các sư đoàn quân chính quy của Việt Nam dọc biên giới Trung Việt. Theo kinh nghiệm chiến đấu của mình và dựa trên các bài bản chiến thuật của Quân giải phóng nhân dân Trung Quốc, Hứa Thế Hữu đã đưa ra những tư tưởng chỉ đạo cho cuộc chiến tranh là ngưu đao sát kê, tức là dùng dao mổ trâu để cắt tiết gà, với một nguyên tắc tác chiến gồm có 3 điểm như sau. 1 là tập trung tấn công vào các vị trí quan trọng nhưng phòng thủ sơ hở của đối phương. 2 là sử dụng lực lượng và hỏa lực áp đảo, tiền pháo hậu xung để đập tan hàng phòng ngự của địch tại những cứ điểm then chốt. 3 là các đơn vị xung kích phải dốc sức nhanh chóng thọc sâu và tấn công theo tất cả các con đường dẫn đến xào huyệt của kẻ thù. Theo cách này, họ hứa tin rằng dưới sự chỉ huy của ông ta, quân Trung Quốc có thể xé nát hệ thống phòng thủ biên giới của Việt Nam thành từng mảnh, đập tan mọi sự kháng cự, thọc sâu, bao vây, chia cắt và sau đó là tiêu diệt hết chủ lực của Việt Nam. Ngay từ đầu tháng 10 năm 1978, Trung Quốc đã tung quân báo, thám báo, trinh sát và cả một số điệp viên tình báo của Hoa Nam Tình báo Cục sang lãnh thổ của Việt Nam để do thám và thực hiện nhiều cuộc tấn công thăm dò vào các vị trí phòng thủ của chúng ta ở các tỉnh biên giới. Mục đích chính là thu thập thông tin về địa hình, khả năng phòng thủ, tinh thần chiến đấu của lực lượng biên phòng Việt Nam, đồng thời tạo tâm lý bão hòa cho các cuộc tấn công nhỏ lẻ của Trung Quốc nhằm che giấu đi ý đồ mở rộng các cuộc chiến tranh xâm lược lớn của họ sau này. Những cuộc tấn công nhỏ lẻ này tăng dần về quy mô và tần số, cũng đồng nghĩa với việc lực lượng quân Trung Quốc tập trung tại biên giới ngày càng đông. Trong thời gian đó, Trung Quốc cũng cắt đứt tuyến đường sắt hữu nghị nối liền hai nước vào ngày 22 tháng 12 năm 1978. Huy động lực lượng áp đảo tấn công sang Việt Nam. Đến giữa tháng 1 năm 1979, gần 20 sư đoàn quân chính quy Trung Quốc với trên dưới 25 vạn quân chủ lực, hàng trăm xe tăng, xe bọc thép, hàng vạn khẩu pháo, cối và các loại vũ khí khác đã tập trung gần biên giới của Việt Nam. Hơn 700 máy bay chiến đấu và máy bay ném bom, tức là 1/5 lực lượng không quân Trung Quốc, đã được đưa đến các sân bay giáp biên giới, phối hợp với các lực lượng lục quân, chuẩn bị một chiến dịch tấn công tổng lực, đại quy mô, xâm lược trực diện, xâm lược toàn diện. Đến cuối tháng 1 năm 1979, guồng máy khổng lồ hoạt động trong cuộc xâm lược quy mô, núp dưới các tên khêu gợi sự thương cảm của cộng đồng quốc tế là chiến tranh phản kích tự vệ đã được chuẩn bị xong và sẵn sàng gieo tội ác xuống đất nước láng giềng nhỏ bé và từng là đồng minh trong quá khứ. Về mặt tổ chức lực lượng tác chiến, các đại quân khu thường được biên chế từ 3 tập đoàn quân trở lên. Vào thời điểm đó, mỗi tập đoàn quân của Trung Quốc có biên chế về vũ khí và trang bị lớn hơn một quân đoàn chủ lực của Việt Nam với ít nhất là 3 sư đoàn bộ binh, trong đó có 2 sư đoàn bộ binh cơ giới. Để thực hiện kế hoạch tác chiến của mình, Trung Quốc đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng,
huy động một lực lượng khổng lồ gồm có 10 tập đoàn quân chủ lực và một số sư đoàn bộ binh độc lập, tổng cộng là 32 sư đoàn bộ binh thuộc 5 đại quân khu. Tổng số quân được huy động vào khoảng 620.000 quân, trong đó có 300.000 quân chủ lực, được coi là thiện chiến nhất khi đó, núp dưới danh nghĩa là bộ đội địa phương. Ngoài ra, còn có khoảng 300.000 dân binh thuộc lực lượng quân dự bị. Theo một số nguồn tin của Trung Quốc, lực lượng tác chiến hỏa lực gồm có 6 trung đoàn xe tăng, 4 sư đoàn và nhiều trung đoàn pháo binh phòng không độc lập, với tổng số gần 800 xe tăng thiết giáp, trong đó có 550 xe tăng, 480 khẩu pháo, 1.260 súng cối và dàn hỏa tiễn. Ngoài ra, còn có hơn 200 tàu chiến của hạm đội Nam Hải và 1.700 máy bay sẵn sàng yểm trợ phía sau. Tuy nhiên, do những định hướng chiến lược của cuộc chiến, quân đội Trung Quốc không huy động lực lượng này tham chiến. Ngoài lực lượng quân chính quy, Trung Quốc còn huy động hàng chục vạn dân công ở các tỉnh biên giới để tải đồ tiếp tế, phục vụ, tải thương, hỗ trợ quân chính quy phục vụ cho chiến dịch. Theo số liệu công khai, chỉ riêng tại Quảng Tây đã có đến 215.000 dân công được huy động. 5 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, tiếng súng đã vang trên biên giới phía Bắc Việt Nam, báo hiệu cuộc chiến tranh xâm lược của Trung Quốc chính thức bắt đầu. Hơn 60 vạn quân được sự yểm trợ của gần 800 xe tăng và xe bọc thép, trọng pháo đồng loạt tấn công 6 tỉnh biên giới phía Bắc Việt Nam từ trái sang phải theo tuyến biên giới là Lai Châu, Hoàng Liên Sơn, Hà Tuyên, Cao Bằng, Lạng Sơn và Quảng Ninh. Chạy từ điểm Tây Bắc là Pa Nậm Cúm thuộc Lai Châu đến điểm Đông Bắc là Pò Hèn thuộc Quảng Ninh. Cánh quân Quảng Tây ở phía đông do Hứa Thế Hữu chỉ huy, bao gồm các tập đoàn quân số 41, 42, 43, 54, 55 và 50 tiến công đồng loạt vào Đông Bắc Việt Nam với trọng điểm là Lạng Sơn và Cao Bằng. Trong đó, hướng Lạng Sơn do tập đoàn quân 43, 54, 55 phụ trách, còn hướng Cao Bằng do tập đoàn quân số 41, 42, 50 đảm nhận nhiệm vụ tấn công. Cánh quân Vân Nam ở phía Tây do Dương Đắc Chí, tư lệnh Đại quân khu Vũ Hán chỉ huy, bao gồm các tập đoàn quân số 11, số 13 và số 14, cùng với sư đoàn 149 thuộc quân đoàn 50 đảm nhận tấn công vào hướng Tây Bắc của Việt Nam với trọng điểm là Lào Cai, trước là Hoàng Liên Sơn, nay tách ra thành tỉnh Lào Cai và Yên Bái. Ngoài ra, ở các nhánh tấn công phụ trên biên giới khu vực phía Bắc và Đông Bắc thuộc địa bàn hai tỉnh Quảng Ninh và Hà Giang, trước đây là Hà Tuyên, nay tách ra thành Hà Giang và Tuyên Quang. Mỗi nơi cũng có ít nhất từ 2 đến 3 sư đoàn, sau đó tăng viện thêm. Các chiến dịch quân sự được thực hiện bên trong lãnh thổ Việt Nam dọc theo biên giới kéo dài đến 900 km từ Đông sang Tây. Trong 30 ngày, quân Trung Quốc đã tiến hành những trận đánh đẫm máu nhất và gặp phải những thương vong lớn nhất kể từ chiến tranh Triều Tiên. So sánh cán cân lực lượng giữa Trung Quốc và Việt Nam. Vào thời điểm đó, 3 trong số 4 quân đoàn chính quy đang tập trung ở khu vực phía Tây Nam, nên phòng thủ ở biên giới với Trung Quốc chỉ có một số sư đoàn chủ lực của quân khu 1 và quân khu 2, cùng với các đơn vị bộ đội biên phòng, bộ đội địa phương tỉnh, huyện, công an vũ trang, du kích xã và dân quân tự vệ. Lực lượng tinh nhuệ nhất của phía Việt Nam đứng chân trên khu vực biên giới Việt Trung là sư đoàn 3 Sao Vàng đóng ở Lạng Sơn và sư đoàn 316A đóng tại Sapa. Ngoài ra còn có các sư đoàn 346 ở Cao Bằng, 325B ở Quảng Ninh, 345 ở Lào Cai, 326 ở Phong Thổ Lai Châu. Lực lượng độc lập của ta gồm các trung đoàn 141, 147, 148 và 179, trung đoàn pháo binh 68, các trung đoàn địa phương quân 95, 121, 192, 254 và 741. Tới ngày 18 và 19 tháng 2, chúng ta lần lượt bổ sung 2 sư đoàn 327 của quân khu 3 từ Quảng Ninh lên tiếp viện quân khu 1 và sư đoàn 337 của quân khu 4 hành quân bằng cả tàu hỏa và xe vận tải từ Nghệ An ra Bắc lên tiếp viện thẳng cho mặt trận chính ở Lạng Sơn. Để đối phó với lực lượng tấn công tới 60 vạn quân Trung Quốc, lúc đó lực lượng phòng thủ biên giới của chúng ta chỉ có tổng cộng khoảng 7 vạn quân. Quân đoàn chủ lực duy nhất ở ngoài Bắc là quân đoàn 1 triển khai lực lượng xây dựng một phòng tuyến bảo vệ thủ đô và các tỉnh đồng bằng, chuẩn bị cho tình huống xấu nhất là Trung Quốc đột phá qua tới phòng thủ biên giới, tiến sâu xuống vùng châu thổ sông Hồng. Đến giai đoạn 2 của cuộc chiến, theo cách tính của phía Trung Quốc, Việt Nam đã quyết định tung lực lượng chủ lực tham chiến. Ngày 27 tháng 2, quân đoàn 2 chủ lực của Bộ Quốc phòng được lệnh cơ động lên mặt trận tăng viện để quét sạch quân Trung Quốc. Các trung đoàn máy bay vận tải và trực thăng vận tải của Việt Nam và Liên Xô đã vận tải, bốc bộ binh và vũ khí, trang bị của quân đoàn từ chiến trường biên giới Tây Nam về phía Bắc. Tuy nhiên, việc chuyển một số lượng lớn bộ binh và vũ khí trang bị với khoảng cách xa như thế là điều không hề đơn giản. Thế nên, mãi tới cuối cuộc chiến, lực lượng chủ lực của quân đoàn này mới kịp triển khai lên biên giới. Lúc đó, quân đội Trung Quốc đã rút chạy sau khi ta mới chỉ tung một phần lực lượng của quân đoàn 1 lên biên giới. Trước tình hình chiến sự ngày càng trở nên quyết liệt ở khu vực thị xã Lạng Sơn và phần lớn lực lượng chủ lực của quân đoàn 2 chưa về kịp, thì vào ngày 3 tháng 3, Bộ Quốc phòng đã quyết định sử dụng đến các đơn vị chủ lực cơ động chiến lược của quân đoàn 1, tức binh đoàn Quyết Thắng. Đến ngày 5 tháng 3,
lực lượng của quân đoàn 1 bắt đầu triển khai lên chiến đấu. Thế nhưng chưa kịp tham chiến thì Trung Quốc tuyên bố rút quân. Ngay sau khi lệnh tổng động viên toàn quốc để quét sạch bè lũ xâm lăng của Chủ tịch